Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Vietnamesepod101.com. Hey guys, I'm Ling and welcome back. What is the best thing to do in the summer? Going to the beach and let's find out 20 things you will need for the beach in Vietnamese. Kính râm. Kính râm. Sunglasses. Kính râm, sunglasses. So kính râm is one of the most important things to bring to the beach, right? So don't forget kính râm. Anh ấy có một bộ sưu tập kính râm. He has a collection of sunglasses. Anh ấy có một bộ sưu tập kính râm. Anh ấy có một bộ sưu tập kính râm. Bãi biển. Bãi biển. Beach. Bãi biển. Beach. Bãi biển. Bãi biển. Okay, you are going to the beach and you're supposed to know what is beach in Vietnamese, right? Bãi biển. In sentence, tôi rất thích đi bộ trên bãi biển. I like walking on the beach. Tôi rất thích đi bộ trên bãi biển. Tôi rất thích đi bộ trên bãi biển. I like walking on the beach. Or you can say, tôi thích ngắm hoàng hôn trên bãi biển. I like watching the sunset on the beach. Tôi thích ngắm hoàng hôn trên bãi biển. Tôi thích ngắm hoàng hôn trên bãi biển. So I know the word bãi biển is a little bit hard for you to pronounce, but you better practice so you can improve. Bãi biển. Bơi lội. Bơi lội. Swimming. Bơi lội. Swimming. Bơi lội. Bơi lội. Okay, traveling to the beach and you definitely will swim a lot, especially when you book a hotel with a swimming pool, right? And don't forget to practice the word bơi lội. Bơi lội. In sentence, bơi lội là một môn thể thao rất tốt cho sức khỏe. Swimming is a sport which is very good for your health. Bơi lội là một môn thể thao rất tốt cho sức khỏe. Bơi lội là một môn thể thao rất tốt cho sức khỏe. Mặt trời. Mặt trời. Sun. Mặt trời. The sun. Mặt trời. Mặt trời. So I really enjoy seeing the sunset and also the sunrise every time I go to the beach. So every time I book a hotel or a place to stay, I prefer having a window with a sea view or sky view so I can see every day. And don't forget, in Vietnamese, mặt trời is the sun, but bầu trời is the sky. So in sentence, mặt trời mọc ở hướng đông. The sun rises from the east. Mặt trời mọc ở hướng đông. Mặt trời mọc ở hướng đông, but bầu trời hôm nay đẹp quá. The sky today is so nice. Bầu trời hôm nay đẹp quá. Bầu trời hôm nay đẹp quá. Mặt trời and bầu trời. Cây cọ. Cây cọ. Palm tree. Cây cọ. Palm tree. Cây cọ. Cây cọ. Palm tree. Palm tree is like a symbol of the beach and you will not see easily in the city but absolutely see a lot on the beach. So in sentence you can say only cọ and you can remove the word cây. For example, biệt thự này trồng rất nhiều cọ. There are many palm trees in this villa. Biệt thự này trồng rất nhiều cọ. Biệt thự này trồng rất nhiều cọ. Or you can say tôi nhìn thấy rất nhiều cọ trên bãi biển. I see a lot of palm trees on the beach. Tôi nhìn thấy rất nhiều cọ trên bãi biển. Tôi nhìn thấy rất nhiều cọ trên bãi biển. Áo bơi. Áo bơi. Swimsuit. Áo bơi. Swimsuit. Áo bơi. Okay, not only the word áo bơi, but you also can use the words bikini for swimsuit in general. And in Vietnam, there are a lot of bikini and swimsuit that you can easily find very affordable and also very nice as well. So you can ask, em có mang áo bơi đi không? Do you bring a swimsuit? Em có mang áo bơi đi không? Em có mang áo bơi đi không? Đại dương. Đại dương. Ocean. Đại dương. Ocean. Đại dương.
Okay, in Vietnamese traditional word, Đại means big and Dương means sea. So Đại Dương is a big sea, ocean. Do you remember the movie Cô gái Đại Dương long time ago? It was very popular when it was very small and I really like that movie. So in sentence you can say Cô gái Đại Dương là bộ phim yêu thích của tôi hồi nhỏ. The Ocean Girl is my favorite movie when it was very small. Cô gái Đại Dương là bộ phim yêu thích của tôi hồi nhỏ. Cô gái Đại Dương là bộ phim yêu thích của tôi hồi nhỏ. Or you can say Đại Dương thật bao la. The ocean is very large. Đại dương thật bao la. Đại dương thật bao la. Nhân viên cứu hộ. Nhân viên cứu hộ. Lifeguard. Nhân viên cứu hộ. Lifeguard. Nhân viên cứu hộ. Nhân viên cứu hộ. Okay, lifeguard is very important when you are playing on the beach and you better know where they work or where they stand so you can easily come and ask for help, especially when you are in emergency situation. So in sentence you can say anh có biết nhân viên cứu hộ đứng ở đâu không? Do you know where the lifeguards stand? Anh có biết nhân viên cứu hộ đứng ở đâu không? Anh có biết nhân viên cứu hộ đứng ở đâu không? Or you can say nhân viên cứu hộ đang quan sát người bơi trên biển. The lifeguard is observing people who are swimming in the sea. Nhân viên cứu hộ đang quan sát người bơi trên biển. Nhân viên cứu hộ đang quan sát người bơi trên biển. Xe mô tô nước. Xe mô tô nước. Jet ski. Xe mô tô nước. Jet ski. Xe mô tô nước. Jet ski. I really like driving jet ski. It's scary but actually so exciting and so much fun, and you know it's very affordable in Vietnam, I think so, compared with another country I've tried. And when you are driving jet ski, don't forget to wear áo phao, life vest. Áo phao. So đừng quên mặc áo phao khi lái mô tô nước. Don't forget to wear a life vest when you are driving a jet ski. Đừng quên mặc áo phao khi lái mô tô nước. Đừng quên mặc áo phao khi lái mô tô nước. Or you can say lái xe mô tô nước rất vui. Driving a jet ski is so much fun. Lái xe mô tô nước rất vui. Lái xe mô tô nước rất vui. Khăn tắm biển. Khăn tắm biển. Beach towel. Khăn tắm biển. Beach towel. Khăn tắm biển. Okay, khăn tắm biển is a beach towel, but actually in sentence you can remove the word biển and you can only use khăn tắm. For example, tôi để quên khăn tắm ở khách sạn rồi. I forgot my beach towel in the hotel. Tôi để quên khăn tắm ở khách sạn rồi. Tôi để quên khăn tắm ở khách sạn rồi. Ghế trên bãi biển. Ghế trên bãi biển. Beach chair. Ghế trên bãi biển. Beach chair. Ghế trên bãi biển. Ghế trên bãi biển. Okay, so ghế trên bãi biển is beach chair, but actually in sentence you can only use ghế for chair and bàn for table. So you can ask, xin lỗi, ở đây còn ghế nào trống không? Excuse me, there is any chair available? Or xin lỗi, ở đây còn bàn nào trống không? Excuse me, is there any table available? So ghế trên bãi biển, beach chair, and ghế is chair. Bàn is table. Bàn, ghế, ghế trên bãi biển. Lâu đài cát. Lâu đài cát. Sand castle. Lâu đài cát. Lâu đài cát. Lâu đài cát. Okay, lâu đài cát is sand castle, and actually lâu đài is the castle and cát is the sand. It's different with English because in Vietnamese we use the noun in front of the adjective or the characteristic of the word. So lâu đài cát in sentence, bọn trẻ đang xây lâu đài cát. Some kids are building a sand castle. Bọn trẻ đang xây lâu đài cát. Bọn trẻ đang xây lâu đài cát. Thùng ướp lạnh. Thùng ướp lạnh. Cooler. Thùng ướp lạnh. Cooler. Thùng ướp lạnh.
thùng ướp lạnh, cooler. So if you are traveling by driving for a long way and you bring food and you bring drinks, so you're gonna bring also the cooler to keep food and drink inside. So you can ask in sentence, anh có mang thùng ướp lạnh không? Do you bring a cooler? Anh có mang thùng ướp lạnh không? Do you bring a cooler? Or you can ask, anh bỏ bia vào thùng ướp lạnh nhé. Can you put beers into the cooler? Anh bỏ bia vào thùng ướp lạnh nhé. Anh bỏ bia vào thùng ướp lạnh á. Thủy triều, thủy triều, tide. Thủy triều, the tide. Thủy triều. The tide is high, but I'm holding on. I'm gonna be your number one. You know that song? I like it. And in sentence, thủy triều hôm nay cao quá, chúng ta không nên bơi. We shouldn't swim today because the tide is very high. Thủy triều hôm nay cao quá, chúng ta không nên bơi. Thủy triều hôm nay cao quá, chúng ta không nên bơi. Màu rám nắng, màu rám nắng, tan. Màu rám nắng, a tan. Màu rám nắng. So I know you get confused sometimes when you see the word with R sound, but you don't know how to pronounce. Actually, to pronounce correctly is r sound, but lately nobody pronounce like that. You can actually pronounce like z sound, just like Z sound in English is okay. It's totally fine. So when you say the word màu rám nắng, you don't have to pronounce màu rám nắng, but you can pronounce màu rám nắng. So in sentence, người nước ngoài thích du lịch Việt Nam để có làn da rám nắng. The foreigners likes to travel to Vietnam to get a tan. Người nước ngoài thích đi du lịch Việt Nam để có làn da rám nắng. Người nước ngoài thích đi du lịch Việt Nam để có làn da rám nắng. Dép xỏ ngón, dép xỏ ngón, flip flop. Dép xỏ ngón, flip flop. Dép xỏ ngón. Okay, dép xỏ ngón, very convenient, very cheap, very light and easy to wear anytime on the beach. So dép xỏ ngón là vật dụng không thể thiếu khi đi biển. Flip-flops are something you can't forget when going to the beach. Dép xỏ ngón là vật dụng không thể thiếu khi đi biển. Dép xỏ ngón là vật dụng không thể thiếu khi đi biển. Kem chống nắng, kem chống nắng, sunscreen. Kem chống nắng, sunscreen. Kem chống nắng, kem chống nắng, sunscreen. Okay, so em đã mang kem chống nắng chưa? Did you bring sunscreen? Em đã mang kem chống nắng chưa? Did you bring sunscreen? Or đừng quên mang kem chống nắng. Don't forget to bring sunscreen. Đừng quên mang kem chống nắng. Đừng quên mang kem chống nắng. Okay, so let's check one more time. Kính râm, check. Kính bơi, check. Dép xỏ ngón, check. Kem chống nắng, check. Okay, let's go. Áo bơi bikini, áo bơi bikini, áo bơi bikini, bikini. Áo bơi bikini, bikini. Áo bơi bikini, áo bơi bikini, bikini. So talking about bikini or swimsuit, you can use áo bơi or bikini. But áo bơi you can use for one piece and two pieces. But only bikini you can use for two pieces, bikini. So you can use in sentence. Chị mặc áo bơi rất đẹp. You look great when wearing a bikini. Chị mặc áo bơi rất đẹp. Chị mặc áo bơi rất đẹp. When you want to give compliments for a woman a little bit older than you, and you use the word chị to talk about her. So chị is you, but actually it's for a woman older than you. So don't forget, chị mặc áo bơi rất đẹp. You look great when wearing a bikini. Lều, lều, tent. Lều, tent. Lều.
Okay, so booking a nice room for a trip is very good actually already. But if you want to explore the nature or if you want to spend the whole night on the beach, seeing the sky, why don't you bring a tent? So chúng tôi đã mang lều ra biển. We brought the tent to the beach. Chúng tôi đã mang lều ra biển. Chúng tôi đã mang lều ra biển. We brought a tent to the beach. Cắm trại. Cắm trại. To camp. Cắm trại. To camp. Camping on the beach is awesome. We can do barbecue, we can drink, we can party and nobody disturb us. And cắm trại trên bãi biển rất tuyệt vời. Camping on the beach is awesome. Cắm trại trên bãi biển rất tuyệt vời. Cắm trại trên bãi biển rất tuyệt vời. Camping on the beach is awesome. Or you can tell to your family, mọi người, hè này chúng ta sẽ đi cắm trại. Guys, we will go camping this summer. Mọi người, hè này chúng ta sẽ đi cắm trại. Okay guys, we just had 20 things you will need for the beach and I hope you enjoy it. Please share me your summer experience in Vietnam, okay? Don't forget to like the video, subscribe the channel and visit the website vietnamesepod101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much for watching the video and see you next time.